Đầu năm 1800, đại chiến thành Quy Nhơn, trận huyết chiến định mệnh của hai thời đại sắp bắt đầu. Nếu trời còn thương nước Nam thì hãy mở cho ta một con đường sống. Cha bá, đưa con ta sang nước Pháp. Hãy nói với họ, nước Nam chỉ mong cầu hòa và hữu nghị. Bệ hạ, con xin nhận trách nhiệm. Con tin Chúa sẽ soi sáng con đường này. Con trai ta, hãy nhớ, con đi không chỉ vì cha, mà vì cả một đất nước. Đừng sợ, con trai. Chúng ta đang đi tìm tương lai cho quê hương con. Ngày 28 tháng 11 năm 1787, hoàng tử Cảnh theo chân giám mục Bá Đa Lộc rời Gia Định, vượt biển đến phương Tây xa xôi. Tại cung điện Versailles, Bá Đa Lộc trình quốc thư cầu viện. Người Pháp hứa giúp Nguyễn Ánh phục quốc, đổi lại quyền lợi thương mại và quân sự ở phương Đông. Hiệp ước Versailles được ký kết, nhưng trước khi quân viện được gửi đi, vận mệnh nước Pháp đã đổi khác. Năm 1789, cách mạng Pháp bùng nổ, vua Louis XVI bị lật đổ, lời hứa viện trợ cho Nguyễn Ánh tan theo khói lửa Paris. Dù nước Pháp đổi thay, người thầy dòng ấy vẫn giữ lời hứa. Ông tự mình tìm đường giúp vị chúa trẻ. Ta đã hứa với người, Ánh à, ta sẽ không bỏ cuộc. Không còn sự giúp đỡ từ triều đình, Bá Đa Lộc vận động cá nhân, gom góp vàng bạc, vũ khí, kỹ sư để dựng lại sức mạnh cho nước Nam. Vài năm sau, những người Pháp thiện chí đặt chân đến Gia Định mang theo công nghệ, kỹ sư và tinh thần đồng minh. hân hoan đón tiếp. Sự gặp gỡ giữa hai thế giới, phương Đông và phương Tây, bắt đầu từ đây. Đây là sự giúp đỡ mang tính cá nhân của Bá Đa Lộc và Nguyễn Ánh. Nên nói Nguyễn Ánh cầu viện Pháp để đánh Tây Sơn là sai, vì hiệp ước Versailles chưa bao giờ được thực thi. Những chiến thuyền kiểu Tây Phương ra đời, biểu tượng cho sự tái sinh của vương quyền Nguyễn. Quân Nguyễn học cách chiến đấu theo lối phương Tây, kỷ luật, chính xác và đầy tự tin. Từng tiếng nổ vang lên không chỉ là sức mạnh, mà còn là dấu hiệu của một triều đại đang hồi sinh. Đến năm 1800, Nguyễn Ánh đã chiếm lại phương Nam. Từ Gia Định, quân triều Nguyễn tiến ra Quy Nhơn, mảnh đất chiến lược giữa hai miền Nam Bắc. Thành Quy Nhơn, do hai vị tướng trung thành Võ Tánh và Ngô Tùng Châu trấn giữ, trở thành mũi nhọn quan trọng của triều Nguyễn. Từ công nghệ Tây Phương, những khẩu súng thần công uy lực được rèn nên, báo hiệu thời đại mới của triều Nguyễn trên chiến trường. Sau khi chiếm lại Quy Nhơn năm 1799, chúa Nguyễn Ánh đổi tên thành Bình Định, giao cho Võ Tánh và Ngô Tùng Châu trấn giữ, mũi nhọn giữa hai miền Nam Bắc. Nếu Tây Sơn kéo đến, ta quyết giữ thành đến cùng. Bệ hạ tin vào ta, ta không được phụ lòng. Đầu năm 1800, hai tướng Tây Sơn, Trần Quang Diệu và Võ Văn Dũng dẫn đại quân tiến vào Bình Định, quyết tái chiếm thành Hoàng đế. Cuộc vây hãm kéo dài, thành Quy Nhơn chìm trong lửa đạn, nơi mỗi đêm là một lần thử thách lòng trung liệt. Giữ vững tường thành. Những khẩu thần công do Bá Đa Lộc từng giúp đúc giờ trở thành linh hồn của thành Bình Định. Nguyễn Ánh từng hứa sẽ chi viện, nhưng đường biển bị chặn, tin tức không bao giờ đến được Bình Định. Sau hơn một năm vây hãm, tường thành dần sụp, máu đỏ hòa cùng đất Quy Nhơn. Vậy lâu tất hạ, không cần đổ máu vô ích. Lương đã hết, nhưng lòng trung còn. Nếu còn hơi thở, ta vẫn giữ cờ vàng này. Tiến lên, đánh sập cổng Đông. Biết không thể giữ, ông chọn con đường của trung thần. Thà thác trong thành, còn hơn sống nhục ngoài cổng. Trong thành Bình Định rực lửa, Võ Tánh ngồi lặng bên ngọn đèn dầu. Dòng chữ cuối cùng ông viết không phải để cầu sống, mà để xin cho người khác được sống.
xin ngài diệu tha cho binh sĩ trong thành, vì họ chỉ làm theo lệnh ta. Ngoài kia, chiến địa lặng đi trong gió. Lá cờ vàng của Nam Triều vẫn tung lên giữa khói lửa, như vầng mặt trời cuối cùng của một thời trung nghĩa. Ngô Tùng Châu về nhà, mặc triều phục chỉnh tề, trông về cửa khuyết bái lạy, rồi uống thuốc độc chết. Ngày mồng 7 tháng 7 năm 1801, Võ Tánh mặc giáp, rút kiếm và bước vào biển lửa. Tiếng nổ rung chuyển thành hoàng đế, nhưng lòng trung liệt của ông không cho tà nào có thể chôn vùi. Thành Bình Định thất thủ, nhưng danh tiếng Võ Tánh và Ngô Tùng Châu sống mãi trong lòng dân Việt, biểu tượng cho lòng trung nghĩa và tinh thần Đại Nam. Thành Bình Định thất thủ, nhưng danh tiếng Võ Tánh và Ngô Tùng Châu biểu tượng cho lòng trung nghĩa và tinh thần Đại Nam. Họ trung liệt như thế, đáng trọng, không đáng hận. Và khói hương nhân dân dâng lên như tiếp nối ngọn lửa ấy qua trăm năm. Sau trận Quy Nhơn, nhân dân thương tiếc vị tướng trung liệt. Họ góp công dựng đền thờ ông, ngôi đền nhỏ giữa đồng Bình Định, khói hương không bao giờ tắt. Đền thờ Võ Tánh, xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn vẫn còn đó đến hôm nay. 200 năm trôi qua, lòng dân Bình Định vẫn nghiêng mình trước người tướng đã hóa thân cùng thành hoàng đế. Khi ngọn lửa Bình Định tắt, cũng là lúc triều Tây Sơn khép lại và Đại Nam mở ra một kỷ nguyên mới. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.